Chào các bạn. Hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn món bánh thuyền hạnh nhân. Nào, mời các bạn cùng theo dõi. Nguyên liệu để làm bánh thuyền hạnh nhân gồm có đế bánh thuyền, 200g hạnh nhân lát, 20g glucose syrup, 15g bơ, 80g đường cát, 10g bột mì, một ít muối, một ít vanilla bột và 40g nước. Dùng chảo cho nước, đường, một ít muối, glucose syrup vào. Chúng ta sẽ nấu cho hỗn hợp tan đều, và khi đường sánh lại, lúc đó chúng ta sẽ tắt bếp và cho bơ vào. Các bạn theo dõi nhé. Khi đường sôi, chúng ta giảm bớt nhiệt độ. Nấu cho đến khi đường có độ sánh nhẹ. Kiểm tra đường, các bạn quan sát. Nếu như đường nhiễu xuống và kéo chỉ, lúc đó chúng ta sẽ tắt bếp nha. Các bạn thấy đường đang kéo chỉ, lúc này cô tắt bếp nha. Lúc này cô sẽ cho bơ vào trong hỗn hợp và đảo đều. Đem xuống để nguội. Sau khi để nguội, cô sẽ cho bột mì vào trộn đều. Hỗn hợp đã nguội, các bạn dùng rây cho bột vào và rây đều. Sau đó trộn đều hỗn hợp. Cho một ít vanilla bột. Sau khi trộn đều, cô sẽ cho hạnh nhân vào và chúng ta trộn hạnh nhân cho đều chung với lại cái lượng sốt caramel này. Các bạn lưu ý khi trộn hạnh nhân vào trong sốt này, chúng ta không nên trộn chất lỏng nhiều quá, mà hãy để cho lượng sốt này nó thấm đều trong hạnh nhân. Càng ít nước thì bánh càng giòn nha các bạn. Hạnh nhân đã được trộn đều với sốt. Bây giờ cô sẽ cho hạnh nhân này vào trong đế bánh thuyền.
Bánh thuyền hạnh nhân được nướng ở nhiệt độ 150 độ. Thời gian nướng từ 20 cho đến 30 phút. Cô sẽ mở lò trước khoảng 10 cho đến 15 phút. Sau đó chúng ta sẽ mang bánh vào nướng nha các bạn. Khi bánh đã vàng, cô sẽ mang bánh ra. Khi bánh nguội, cô sẽ đóng gói. Bánh thuyền hạnh nhân có thể để lâu được từ 1 cho đến 3 tháng, với điều kiện là bảo quản kín nha các bạn. Bánh thuyền hạnh nhân sau khi nướng rất là giòn đó các bạn. Cô sẽ bẻ thử một cái cho các bạn xem nha. Các bạn nghe nó kêu rớp rớp không? Bánh rất là giòn. Bánh thuyền hạnh nhân của chúng ta đã làm xong. Cô mời các bạn cùng thưởng thức. Kênh Bếp Nhà Cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Chào tạm biệt các bạn. Bye bye.